Đây là nhà bà ở dưới Hóc Môn lận, chạy lên tới ngay Nguyễn Thiện Thuật là khoảng 20 cây hơn đó cả nhà. Trời ơi, cái chảo này bự quá hả bà? Chảo bằng gì vậy bà? Chảo inox quá con. Nóc hả bà, mua bao nhiêu được? Gần 2 triệu. 2 triệu. Hồi xưa đó cái bà bán bên trường Quy Nhơn có cháo đó. Nó đi ra nó mua cho bà một trái thôi, nhưng mà nó nói là bà ơi, bà nắng trái khế á, thì nó giống trái khế. Dạ. Nhưng mà trái khế thì nó tới 5 kg rồi. Dạ. Nhưng mà bà nắng chỉ có 4 kg thôi. Bà mong muốn các cháu nào mà đi học có học sinh viên đồ, hoàn cảnh các cháu khó khăn á, tới đây rồi lấy bánh. Dạ. Bà không lấy tiền, cứ như bán trước đi, rồi bán được bao nhiêu trả tiền bà bao nhiêu. Xin chào quý vị khán giả, hiện tại thì bây giờ là 6 giờ tối. Phú đang ở trên đường Nguyễn Đình Chiểu. Ngày hôm nay Phú sẽ đến quay lại một địa điểm mà lúc trước Phú chỉ đi có một mình cái clip đó nó không có chỉnh chu, cho nên ngày hôm nay mình muốn chia sẻ lại cái địa điểm này đến cho tất cả mọi người. Tới rồi. Không biết là tới chưa? Chưa. Tới. VM Food Travel xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo. Rất vui được gặp lại quý anh chị, cô chú và tất cả các bạn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món ở Hóc Môn, nhưng mà là quận 3. Vị trí Phú đang đứng chính là ngay ngã tư đường Nguyễn Đình Chiểu và Nguyễn Thiện Thuật. Ngay khúc này thì Nguyễn Đình Chiểu vẫn là hai chiều. Ở dưới địa chỉ 698 Nguyễn Đình Chiểu có một cái quầy bánh trái cây ở vỉa hè, đó là món bánh đậu xanh trái cây. Lúc trước Phú có quay một cái clip rồi, nhưng mà lúc đó đi có một mình không có quay được chỉnh chu. Thì ngày hôm nay mình sẽ quay nó chỉnh chu hơn, nó kỹ càng hơn để chia sẻ đến cho tất cả mọi người. Buổi sáng bà sẽ nấu ở dưới Hóc Môn á, rồi tới chiều tối là khoảng 6 giờ là bà lên tới đây để bà bán. Thì bây giờ mời cả nhà chúng ta cùng xem ở dưới Hóc Môn mà làm như thế nào nha. Mời cả nhà like, share và ấn vào nút subscribe cùng theo dõi tiếp. Rồi cả nhà ơi, thì nãy là buổi tối, còn bây giờ là buổi sáng cùng ngày luôn. Tụi mình là 8 giờ, trước 8 giờ sáng tụi mình đã chạy xuống tới dưới Hóc Môn ở nhà bà Hai Liễu để quay đi cái quy trình mà tạo ra những chiếc bánh đậu xanh đầy màu sắc mà cả nhà sẽ được thưởng thức và sẽ được chiêm ngưỡng. Đây là nhà bà ở dưới Hóc Môn lận, chạy lên tới ngay Nguyễn Thiện Thuật là khoảng 20 cây hơn đó cả nhà. Mời cả nhà cùng vô xem. Đây là mấy ký đậu vậy bà? Nay bà làm 4,5 kg. 4,5 kg. Mưa ngán quá. Bà tính bà nghỉ. Con ghế. Người ta bán cho mình là sẵn là cái đậu nó được cà cái vỏ rồi hả? Đậu cà vỏ rồi đó con. Dạ. Mà đậu này nó tới 3 loại luôn nha.
loại nhất, loại nhì, loại ba. Sao mà bà lấy mua một loại bà? Hả? Sao bà không lấy một loại? Không, một loại thì bà lấy loại nhất nè. Dạ. Một loại. Cho nên đậu nó béo mà nó ngon nữa, nó nở. Ký nhiêu bà? 1 ký 40 cơ. Ký 40.000. Ừ. Bà mua chợ Hóc Môn nó không chịu. Nó nói đậu này ngon là bắt phải mua đậu này. Dạ. Mà công nhận đậu này xào ra đậu trắng lắm con. Do như vậy nè. Cái con biết sao không, nó ít ít đó. Dạ. Cái nhợ rổ nó nhỏ thì mình có thể nó lóng cá xuống hết con. Dạ. Mà con do nhiều quá, cái rổ bự có thì nó không có rớt cát hết. Dạ. Khi nào mà con do xong cái rờ dưới này nè là hết cát đó là bà mới do lại cái này bà bắt lên. Dạ. Còn nếu còn cát bà phải do lại đợt 2, đợt 3. Vậy là được chưa bà? Hả? Do vậy là được chưa? Do vậy mừ nước đó con. Nước rồi hả? Do vậy còn mừ nước đó, cho nó trong nước lại con. Nước trong. Do vậy cho nước nó trong lại. Dạ. Cái này là con gái bà mua chứ bạn có mua à. Rồi ra nè quý vị ơi. Đặt ở đây. Bà nấu bằng lò than. Để lên. Than củi. Này giờ mình nấu bao lâu bà? Nấu cả tiếng đó con. Cả tiếng. Củi cháy thì nấu cả tiếng. Dạ. Củi không cháy nấu tiếng mấy luôn. Trời ơi, xui quá cả nhà ơi, đi xa vậy mà cái máy nó bị trục trặc, không có lấy được cái cảnh cái kịp để bà bỏ cái đậu vô. Hồi nãy là bà xài đường nào bà? Bà xài đường này nè con. Đường tinh luyện. Dạ. Của Biên Hòa đó. Vì sao mình chọn đường này vậy bà? Tại đường này nó ngọt thanh mà nó không có ấy, cho nên bà xài đường này. Nó ngọt thanh thao lắm. Dạ. Nó thơm nữa. Nó không có bị gắt nữa. Không, đường kia đường ký thì nó dở lắm. Có lúc dạo này đường mắc. Dạ. Có lúc nó làm vậy, nó lúc làm khác. Bà nói là cái đoạn hồi nãy bà bỏ vô là bà có bỏ thêm nước gì không bà? Không, chỉ để vậy mà cũng không có nước dừa. Là đổ nguyên cái nồi kia vô luôn. Bà chỉ xớt đậu ra từ từ chứ đổ ra thì nó cũng bụi á. Dạ. Với lại tro đó sợ nó rớt vô cho nên chỉ xớt ra từ thôi. Dạ. Cái xôn bự lắm. Là chỉ bỏ đường rồi xào của những cái nguyên trong cái nồi nãy nấu. Trời ơi, cái chảo này bự quá hả bà? Chảo bằng gì vậy bà? Chảo inox quá con. Nóc hả bà, mua bao nhiêu được? Gần 2 triệu. 2 triệu. Có cần hồi đó bà mua bà đâu có biết là cái chảo này nó quá bự. Dạ. Tới chừng về nó quá bự luôn. Nhưng mà nó bự, nó không văng, nó không độ. Nhưng mà nó không có ra một miếng ten nào nha con. Dạ. Còn chảo nhôm á thì bà xào á, em nó xào xong rồi cái bắt đầu trời ơi, nhôm nó ra cục thì bà đổ hết nguyên một xôn đậu. Một chảo đậu 5 kg luôn, 5 kg đường luôn. Dạ. Ui, nó phồng lên. Nó phồng lên đó con. Bà cho con thử xào cái nha bà. Nặng lắm, con xào không nổi đâu. Ồ, nặng thiệt. Mình cứ xổn vậy cái mình đảo lên thôi. Không đảo, con đảo không kịp thì nó khét. Dạ. Nó khét rồi nó khét nguyên cái chảo đậu luôn, nó đi đuôi luôn. Ôi. Bà bây giờ mình xào bao lâu nữa bà? Cái này khoảng chừng nửa tiếng nữa. Nửa tiếng thôi. Sên nó tới luôn. Tổng thời gian là mình làm cái xong cái chảo này bà? Cái chảo này cũng khoảng 2 tiếng mấy. Wow. Cứ ngồi mình xào vậy 2 tiếng thôi bà? Con phải trở liền đảo tay luôn chứ con đâu có thể để nào. Dạ. Con thấy nó cũng mịn rồi đó mà. Nhưng mà con phải rờ nó chứ không dính tay con mới nắng được. Không dính tay. Còn nó dính tay thì nó không nắng được. Dạ. Nó cũng như là mứt đậu xanh. Cái này là cái gì vậy bà? Cái đó là cái miếng cũng như là nó dính cái chảo, nó có sự khét đó con, cũng như mình nấu cái gì nó cũng khét, cơm cũng vậy đó. Dạ. Đậu xanh cũng có đậu xanh. Mình có phải bỏ đó không bà? Hả? Không, cái đó không bỏ, ngon lắm. Ngon lắm hả bà? Chảo gì nấu thì nó không có ra ten, con đừng có sợ, rất là ngon. Nó nhìn mặt nó đang đen xinh rồi bà. Không có đâu, cái chảo nhôm con mới là thấy. Dạ. Chảo này rất là ngon.
Miếng nó chắc nó ngọt hả bà ha? Ngọt lắm mà con ăn nó dẻo ngon lắm. Đó nó đó. Kìa miếng khác kìa, miếng khác kìa. Đây là đó. Xinh là xinh. Giống như con trở mà không kịp á thì nó vậy nè. Còn nó khét đen nữa là cả như là nó sẽ đen hết cái chảo đậu luôn á. Hồi xưa chắc nhiều hơn hả bà? Nhiều hơn. Thì Tại hồi xưa bà trụng củi nhiều lắm. nó giống bánh đó. Như bánh vậy đó mà nó Bánh béo, nó nó ngon hơn. Bùi nữa. Đó. Giòn giòn. Cái này con ăn giờ ngon hơn nữa. Cái này nít ăn khoái hả bà ha? Phải lắm. Người lớn cũng thích nữa, mấy đứa em nhỏ em thứ 8 cũng vậy nữa. Nó ra ăn cái này không à? Dứt nữa. Nhầm nhở quá. Giòn như bánh đường nữa. Như bánh vậy đó mà nó béo ngon lắm. Tại đậu xanh mà. Rồi, xong rồi nè cả nhà ơi. Giờ nó không dính nữa đúng không? Nặng quá trời luôn. Nặng lắm con ơi, con trở không nổi đâu. Cái này là bà phải tại vì bà làm quen rồi. Dạ. Mà bà cũng phải kiếm người, lâu lâu phải kiếm người phụ chứ hả? Phụ chứ. Giờ làm số nhiều quá mấy cháu nó phụ, mấy em nó phụ một chút chứ. Dạ. Không dính nè. Nó không dính nè, đúng rồi. Không có bám vô tay. Đây còn phụ bà. Không nổi gì trời. Còn phải dễ. Nghe nè. 2 tiếng mấy xào cho cái chảo này. Nó mịn, nó quện lại, nó mới nặng hơn. Bữa nay học được làm bánh đậu xanh quý vị ơi. Nó không có dính, chảo nó không bị khét luôn nha. Chảo lá ngò không có bị đen, không có bị gì hết. Mà nó không ra ten nữa. Dạ. Con thấy trà nhân trắng phiếu không? Dạ. Không có ra Còn ten. trà xào chảo nhôm mà một lát con ra con thấy nó gì ra ten, nhìn thấy nó có đường luôn á. Ghê luôn á, bà phải sợ luôn á. Dạ. Ok. Nói chứ bà bán là mấy đứa cháu nhỏ nó ăn nhiều nhất. Dạ. Nó tới là ba mẹ nó tới là bà phải cho mỗi một đứa một trái, 2 trái. 2 đứa là 2 trái, chứ để nó phân bì. Rồi. Rồi con để đó cho bà đi. Phủ khăn lại hả bà? Phủ khăn rồi. Ủa sao phải phủ khăn lại nha bà? Ruồi á con. À. Với lại bụi. Ở đây đường bụi dữ lắm. Là để che lại cứ vậy mà làm. Vâng. Đố con trái đó là trái gì? Con chỉ biết thôi là trái banh đậu xanh. Trái banh đậu xanh. Trái bóng ấy. Trái bóng dạ. Đúng không? Mình... Cái khay sạch nữa nè. Dạ đây. Mình phải do tròn vậy hả bà? Trái này trái dưa hấu á con. Do tròn. Ủa? Trái dưa hấu á. Ủa trái dưa hấu hả? Trái dưa hấu á con, đầu rồi chút nữa cắt ra cho coi. Con tưởng là mình cứ Nóng quá, còn nóng quá. nắng trái nhỏ nhỏ vậy. Con biết á, bà nắng riết mà giờ cái da tay bà không có luôn. Nóng á. Dạ. Nóng con nắng nó rất là lẹ. Mấy trăm trái bánh lần mà 5 kg đậu con nghĩ đi. Còn nguội nắng cực lắm, bởi bà ít khi bà để nguội lắm. Rồi trái dưa hấu. Còn trái gì nữa bà? Trái ớt, trái xoài, trái đu đủ. Xoài, trái đu đủ. Mà nặng giờ trái ớt đi. Ớt cục nhỏ. Ớt còn trái này trái gì? Trái ớt đúng không bà? Trái ớt thấy dễ nặng. Con thấy trái dưa hấu trái ớt dễ nặng á. Con xin cục Gì vậy? Thử rồi bạn. thử Ăn coi. rửa tay rồi. Đố con trái này trái gì? Dễ nè. Thấy. Ăn gian. Trái nho. Những trái ớt gì được không bà? Cũng vừa mà. Này, cái này trái nho hả bà? Trái nho nhưng mà có điều nó không có cuốn. Bà làm cuốn không có được. Dạ. Chứ bà làm cuốn là tất cả Sài Gòn không ai nắng đẹp bằng bà hết. Ủa sao không làm cuốn được bà? Cuốn bà làm hoài không được. Nhưng mà mấy trăm trái mỗi làm sao mỗi ngày làm cuốn cho nổi. Nếu làm cuốn bà để bà xài màu cho mấy cháu nó ăn khỏi độc hơn. Rồi cái
Nho. Nhiều lắm, còn thanh long, còn đu đủ. Này trái táo. Bà đố con trái này là trái gì? Đó thì trái mận. Không, tôi nhìn đi. Trái này màu tím à. Màu tím. Đó. Con thấy hồi kỳ con có ăn. Nó không có lên màu thì con đâu có biết. Dạ, mà khi lên màu rồi con mới biết. Ấn nhẹ. Bây giờ bà làm cuốn nè. Hồi trước cái này bà học ở đâu? Ở nhà bà làm thôi chứ bà không học ai hết. Dạ. Đó, một lát nữa bà nhúng cho con nhìn thấy trái gì. Dạ. Trái củ hành đúng không ạ? Đó. Con thấy không? Cái cuốn trái ớt. Ăn thua gì vô ngựa nắng. Trái mận. Mận đúng không bà? Đúng. Trái mận. Đây. Nó hạt luôn. Con quay chính xác qua cái họ ăn cấp nghề bà đó. Giờ bà chuẩn bị làm trái gì vậy bà? Trái măng cụt có con. Măng cụt. Trái khó. Trái khó. Cái gì măng cụt vậy là phải nhúng 2 màu đúng không bà? Nó là ra tới 3 màu luôn cơ. 3 màu. Màu cánh gián rồi màu măng rồi màu xanh. Màu xanh cái lá ấy ở trên, cái này ở trên. Cái cuốn. Vô. Chưa còn. Bà tính bà kỳ lắm, bà đã làm màu thì nó phải trái thì nó phải ra trái, không giống trái thì bà không. Đây trái măng cụt rồi cả nhà. Chụp hình như vậy. Hồi xưa đó cái bà bán bên trường Lý Nhơn có cháu đó. Nó đi ra nó mua cho bà một trái thôi, nhưng mà nó nói là bà ơi, bà nắng trái khế thì nó giống trái khế. Dạ. Nhưng mà trái khế thì nó tới 5 kg rồi. Dạ. Nhưng mà bà nắng chỉ có 4 kg thôi. Trái khế nè. Cái bà nói bà ở quê nhưng mà bà thấy khế thường thì cũng không để ý là cái khế nó 5 kg. Con nhìn giống không? Này trái hồng hả bà? Trái hồng. Trái dâu. Trái dâu nè. Trái dâu quá con. Bà lấy kéo và cắt. Ngang là đúng rồi, trái dâu. Bữa nay bà làm dâu với dưa hấu cho con giống như đúc luôn, con nhìn. Do trái to ghê á. Bà bán sao á, bà làm cho con sao bà bán cũng y chang vậy á. Dạ. Nhưng mà cái này bà làm nó hơi lớn chút để cho con nhìn nó đẹp, hơi nhích một chút. Cái dưa hấu á cả nhà ơi. Cô đang bà đang cắt nè, cắt làm 4. Dỗ nó dính nè, để nó nãy giờ nó bị nứt ra đúng không ạ? Nứt có con, trời này nó nứt hết trơn. Chưa đâu tới mùa lạnh nữa con lăn xương xa rồi nứt như cái bánh tường. Dưa hấu là dễ làm nhất nè bà ha. Đó, này đủ trái luôn nè cả nhà. Dâu nè, mận nè, xoài nè, bà mới nặng có thêm trái thanh long nè, trái hạt điều nè, trái điều nè, trái khế, măng cụt, ớt nè. Ớt hồi nãy là chưa có cái cuốn, giờ bà làm có cái cuốn nè. Giờ bắt đầu nhúng nè. Đúng rồi, nhúng rau câu. Mình phải xiên hết hả bà? Rồi mình nhúng hả bà? Giờ nhúng. Hồi nãy bà nói mấy cái xiên này làm sao bà? Cái xiên đó hả? Trời ơi, nghe mùi dữ lắm đó con. Là con xiên không biết cái gì nữa, bà xáo ra nghe mùi quá. Dạ. Cho nên bà không có xài xiên mới. Chứ đâu ngày bà xài có bao chứ nhiêu con. Xiên mới nó bị hôi.
ngâm mấy ngày. Phải ngâm mấy ngày lận nó mà vẫn hôi à. Dạ. Bà cũng không biết nó hôi cái gì. Hôi mùi tre mùi gì á. Lâu lâu hết nó gãy thì bà mua bó, cái bà ngâm mấy ngày vậy rồi bà xài tiếp. Dạ. Chứ không phải tiếc tiền. Hồi xưa ở nhà xài ghim ở nhà. Sớm là 4,5 kg đậu đúng không bà? Ừ. Là mình sẽ làm được bao nhiêu? Làm khoảng chừng 600 mấy trái. 600 mấy cái. Mà bà bán thì vô chừng lắm. Dạ. Đứa nào nghèo bà bán 20, đứa nào khá giả bà xin 30, chứ không bán lên nữa. Này giống tòa he quá ha. nãy bà ngồi bà ôm lại kỷ niệm mà nặng con trâu rồi nữa nè. Wow. Đó là rau câu đó nha cả nhà ơi. Để nó nhiều bớt. Giờ thì đỡ, không biết không làm trái lớn ra mình nắm đầu mình rứt. Không có bị chịu. Khô lẹ. Vui quá. Đó. Dùng bột rau câu nấu sôi, xong nhúng vô, đợi nó khô lại là ghim ra ngoài đi, áo một lớp rau câu bên ngoài. Hả? Cô bà về chứ bà không ở đây. Bây giờ là cả nhà chưa hình dung được cách tạo màu đúng không? Đây, mấy anh đang phụ bà lên màu nè. Bà hướng dẫn, bà chia sẻ lên màu sao cho đúng bà. Cái ảnh là trái đều là màu gì với màu gì bà? Điều màu đỏ, vàng, xanh, Đỏ, vàng, ba xanh. loại. Điều sống, điều chín, điều vàng, điều xanh. Nó sẽ tùy trái trái. Màu vàng đưa cho tao mơ tiếp. Dám của tiền rồi. Những cái màu này là thôi chứ không càng đậm. pha với phối ra đó cả nhà. Từ những cái màu thực phẩm là xanh lá nè, màu đỏ nè. Đây nè, có cái màu, đây là những cái bịch màu thực phẩm làm rau câu này cả nhà. Dưa hấu này. Dưa hấu, đây là màu hồng, màu tím sen. Xoài nè. Xoài. Đẹp không con? Dạ, rồi nó Nhìn lên thấy màu. điều đẹp không? Xoài. Bà làm thì phải cho chuẩn giống chứ không giống bà không chịu đâu. Ừ. Hồi đó bà làm trái cherry, chứ còn Duyên ngay chỗ bán á hỏi con trái cherry đẹp không? Nó đẹp nhưng mà chưa giống cherry bà ơi. Bà phải nắng cho nó giống luôn. Mấy anh này là phụ bà cái lên màu này lâu chưa? Lâu rồi. Từ hồi mà làm nhiều quá rồi bà nhờ mấy em nó phụ. Giờ phết phụ thôi ha bà. Màu hồng. Tiền nữa là rồi đòi tiền sáng nữa là Thanh long. Thanh long sẽ là màu tím tím hồng hồng. chút nữa nó xuống màu đó. Không, Nó màu nhạt nhạt vậy đó. Màu nó nhạt nhạt đúng không bà? Cái màu nó đâu có đậm ấy. Ok. Đúng rồi. Đến màu vậy là xong rồi đúng không bà? Ủa sao anh ra được cái màu vàng hay vậy ta? Màu vàng mà còn hơi xanh xanh nó nhìn đi chăng hết. Xanh là anh chấm riêng, còn cái màu vàng này nè, sao anh ra cái màu vàng được hay? Màu vàng mình muốn. Màu vàng là anh phối màu một cam với màu đỏ thôi. Không, đúng rồi. Màu
ít hơn. Có muốn mình tô không? Dạ sau đây là trái dưa hấu. Rồi xong rồi. Chuẩn bị thành trái kiwi này. Không có đâu bạn ơi, tô màu thì dễ mà. Đó, xanh đó. Tô màu cuộc sống của bạn biết. Dâu đỏ. À, cái đấy là cái muốn cái màu nó đậm đậm hơn thì mình nhúng nhiều tí. Đây là làm neo á. Đó, màu xanh rồi đó, dẫn hoài. Đây là mẫu người ta. Còn màu đỏ. Còn chấm hộp nữa. Cái này màu đỏ là đúng không anh? Cái hồng 100 đồng nữa. Đúng rồi. Cái hồng 100 đâu? Màu đỏ. Cam chưa pha hả? Kia hồ. Giỏ rồi. Đây màu xanh đây. Dưa hấu đây bà chấm cho. Chấm hộp hả bà? Đó, đấy là mẫu. Bây giờ là tới Phú chấm hộp. Phú khéo léo. Cho nhiều hộp tí. Dưa hấu thì nhiều hộp không ăn đâu mơ. 6 hộp bên 3 hộp kìa. Đó. Này bị mụn ấy. Ở trên 3 dưới 2 nó là 5 mất con. Nó rất là đẹp. Đúng là nhiều hộp nó hơi đúng là nó xấu ha. Ít hộp thì nhìn nó ra hợp lý hơn. Tham đây rồi. Chấm này luôn. Chấm bên 3 1 2 3. Ở trên 3 dưới 2. 2 3. Đó, vậy thấy nó đẹp. Ok luôn. Chấm nhiều quá chạy. Nhân viên mới ha cả nhà. Ơi, quay bạn. Mình phải tập trung làm cái này, đòi hỏi phải cái sự khéo léo và tập trung nha. Không có được giỡn giỡn nha. Vui lắm ha. Thú vị lắm luôn đó cả nhà ơi. Hồng không màu gì? Hồng á màu gì đó. Trái gì ạ? Trái này trái gì ạ? Bạn làm cho mình thấy giống như trái nho bạn. Trái nho. Nho này hơi lạ. Nho này bà làm là có tím với có xanh. Xanh là cái cuốn. Trong cái đậu pháo đó cả nhà. Cái nho. Nho dài đó. Nho tròn. Mấy con? Hai hộp á thì đó cả nhà ơi, cả nhà thấy không, bây giờ là quá trời luôn. Coi lại tất cả dàn bánh của bà nha. Đó, trái ớt đẹp ghê chưa? Có ăn bánh không? Sao vậy? Để Dẫn bà. Bà đang vô hộp. Ủa bà, nãy bà nói là bà đang đi bà bán dọc đường hả bà? Ủa mà sao người ta biết mà người ta mua bà? Biết chú. Mấy cháu nó nhìn cái cây ngoài sau đó. Rồi cái kêu bà hả? Nó kêu. Một hộp là sẽ có 10 cái đúng không bà? Vâng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mỗi loại 1-2 cái. Ngày nào là bà cũng sẽ làm đúng kiểu vậy hả bà? Trái con. Bà có đổi không? Hả? Bà có đổi cái mẫu trái không? Không, tại vì gấp quá bà không thể nào đổi mẫu. Thích trái ớt với trái mận kìa. Đây cái trái nào mình làm đâu ta. Chè bưởi bữa ổn nó bằng bưởi bà. Dạ. Ở đây mọi người cũng thương bà cho bà cái gốc này bà bán. Bà ơi, vậy là coi như là bây giờ là cái giờ của bà giờ là
6 giờ là bà lên bà bán rồi đúng không bà? 6 giờ Bà bán tới mấy 5 giờ? giờ mấy. Bán tới 10 giờ con ở đây tắt đèn rồi. 10 giờ. Rồi, có khách tới. 30 con. Không. Cái con hộp. Gia Phú, bỏ giùm bà Gia Dạ. Phú đây nè, có bà. Rồi. Cô lấy bao mỏng á. Ủa cái này bao tay. Dạ đây. Cảm ơn anh. Cầm giùm bà luôn nha. Ăn chiều chưa? Dạ. Ăn chưa? Dạ, con ăn rồi. Dạ. Vậy là bà bán đâu có nghỉ ngày nào hả bà? Nghỉ. Cũng phải Nhiều có khi bà ngày nghỉ bệnh, chứ bà con đi thấy tới bà. khám bà cũng nghỉ. Dạ. Bà có số điện thoại nhưng mà số điện thoại của bà bị nhỏ lắm nên lúc gọi được lúc là không. Cho nên là hơi Phú cũng sẽ để số điện thoại dưới. Nếu mà mọi người gọi được thì mọi người gọi buổi sớm để xem ngày hôm đó bà có bán không, rồi mọi người chạy ra nó sẽ dễ hơn ha. Dạ. Món tới 10 hộp giờ nó có ngọt. Rồi. Mấy ngày trước em không tới bán. Có chứ, nhưng tại bà đi trễ á. Dạo này bà đi trễ quá, em nó xào đậu trễ quá. Cho con 2 hộp đi, 2 hộp, 2 hộp. 2 hộp. Đó, bao đó đó con. Ôi, đừng có mưa, đừng có mưa. Nó rớt hột. Rồi, 60. Thôi 40 bà ơi. Con thối giùm bà luôn. Rồi tiền mà để nguy hiểm quá. Rồi, đây. Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh đậu xanh trái cây của bà Hai Liễu. Một hộp 30.000, đầy đủ màu sắc. Để mình cầm cái trái mận đỏ lên, có trái mận đỏ và mận xanh. Cả nhà thấy không? Một chiếc bánh về 3.000 một cái để tạo hình thù như vậy, cũng rất là kỳ công và mệt. Đó, mọi người thấy xứng đáng với cái công sức của mọi người. Rồi bây giờ Phú ăn cái này nha, ăn trái mận nha. Đó. Cái lớp rau câu ở bên ngoài đó mọi người, nó sẽ chút giòn giòn, nghe rất là vui miệng. Mà cái này nè mọi người để tủ lạnh ăn rất là ngon nha. Lớp đậu xanh nó bùi béo và cái vị ngọt của nó rất là vừa phải. Cái này ăn với ăn uống trà, trái xoài nè, xoài này chín nè, hơi dập nè, xoài này rớt không dập. Ở Việt Nam của chúng ta có một nơi rất là nổi tiếng với các loại bánh, không biết là quý vị khán giả biết ở đâu không ta? Kéo ra cho mọi người suy nghĩ tí xíu ha. Thì đây là một cái loại bánh gọi là bánh rất là nổi tiếng, cũng là gọi là bánh quý tộc đó quý vị khán giả. Nói tới đây thì chắc mọi người cũng đoán ra rồi. Thì các loại bánh mà nổi tiếng ở Việt Nam mình thường là có ở Huế, có bánh nậm là bánh bột lọc nè. Thì cái bánh đậu xanh trái cây này cũng là một loại bánh phục vụ cho cung đình hồi xưa. Tại vì ở Huế thì cung đình các món bánh đều được làm rất là tỉ mỉ, rất là công phu, đòi hỏi sự khéo tay của người thợ làm bếp. Đó. Để tủ lạnh là ăn nó lạnh, nó mát. Quý vị nhà ơi, hồi hôm trước bà có gọi cho Phú, bà nói là trời mưa, bà bán không có được, bị ướt bánh. Bà nhờ Phú qua lấy để gửi cho những em bé ở ngoài đường hoặc là những ai cơ nhở để ăn giúp cho bà. Như vậy mấy ngày mưa là coi như là hư, là bị ướt bánh hả bà? Con thấy bà có bọc rồi mà. Hôm qua vô tình bà đi mà bà gửi. Anh bảo vệ anh chạy không kịp. Dạ. Chứ không phải là lúc nào cũng ướt. Dạ, tức là bà gửi, bà đi mua đồ gì đó hôm qua trời mưa. Bóng đèn đó hư. Dạ. Bà đi mua cái bóng đèn. Nhưng mà phải nói là bà rất là sợp nha. Hiện giờ nếu mà mọi người có tiếp xúc với bà, nhiều khi bà bán với cháu 50 thôi Phú. bán giảm giá nữa.
2 hộp bò bớt còn có 55 hay 50 ngàn gì à. Bà bán gì không sợ lỗ hả? Nhà làm mà con. Cháu nào nghèo bà tính giá rẻ một chút. Gặp Phú là bà cứ bao ăn. Bà ơi, năm nay là bà bao nhiêu rồi? Năm nay bà 62 rồi con. Bà 62 rồi, con thấy bà rất là yêu thích cái nghề này, đam mê cái món này. Bà dự định bán tới khi nào? Bà bán chừng nào mà bà ấy thôi à. Thật ra thì ở nhà ông hay là con cháu của bà là muốn bà nghỉ ngơi. Bà cũng có nhà cửa đàng hoàng, nghe nói là sớm nghe nói là bà định sửa nhà nữa mà chưa có sửa được á ở nhà. Nghe nói bà đi chơi đó, bữa bà kể bà đi chơi, bà đi du lịch nữa, bà đi du lịch đâu à? Đi Đà Lạt. Đà Lạt. Quá rồi đi Vũng Tàu. Năm nay bà đi chơi dữ chứ đâu có đi. Quá dữ luôn. Thì hồi sớm á, bà có chia sẻ một cái nguyện vọng như vậy. Bà mong muốn là các cháu nào mà đi học có học sinh viên đồ hoàn cảnh các cháu khó khăn á tới đây rồi lấy bánh. Dạ. Bà không lấy tiền cứ như bán trước đi rồi bán được bao nhiêu trả tiền bà bao nhiêu. Dạ. Mà không rồi cứ 10 giờ tới 9 giờ 6 giờ tới lấy bánh rồi có bán tới 9 giờ đem lại bà. Đó, bán được hộp nào lấy tiền. Tại vì các cháu nhiều khi cũng khó khăn lắm con. Tiền của cha mẹ trợ cấp nữa. Bà không lấy tiền trước rồi lỡ như ai có ý đồ đâu xấu. Đâu có gì đâu con, trời không sao, cả như vậy trời xanh vậy chứ mấy cháu. Nó không có xấu với bà đâu. Dạ. Không, mà bà dễ thương vậy con không nghĩ là có ai xấu với bà đâu. Đó thì quý vị khán giả ơi, là bà có cái mong muốn là tức là bà sẽ để cái cho những ai mà muốn kinh doanh thêm á mà không có đang biết không bán cái gì á thì có thể ghé bà để cái giá sỉ, giá rẻ, mọi người cứ lấy bán rồi xong bán về gửi tiền cho bà, không hết thì gửi lại bà. Ủa nếu này vậy là không hết là bánh này để được bao nhiêu ngày bà? Bánh này cũng để được cả tuần lễ tại vì bà có tủ lạnh. Dạ. Bà sẽ đem về bà cất tủ lạnh. Những còn muốn ăn những bùi béo không? Đây là chiếc xe mà bà đi từ dưới Hóc Môn lên là cái gì? Không, bà nói là ở dưới bà bán không ai mua hết á, cho nên bà phải chạy lên đây để bà bán cái món này. Thấy không? Ngay cái góc đường xe trộn vậy á, bà vẫn có một cái niềm đam mê mãnh liệt với cái món bánh này. Bây giờ món bánh này thì ra cũng thấy là cũng có một số ít người làm cái món này, nhưng mà ở cái tuổi như bà vẫn đam mê. Thì nếu mà mọi người có những ai yêu thích món ăn ngọt với cái món bánh đậu xanh này, hãy ghé ủng hộ cho bà nha. Ai có muốn bán thì ghé lấy để bà bán không cần vốn luôn, bán xong rồi tới gửi cho bà. Hồi nãy á có một cái vấn đề Phú hỏi để cho mọi người nắm, đó là bà có gia đình đầy đủ và có đi du lịch nữa. Tại sao Phú hỏi vậy là vì lúc trước là có xảy ra cái tình trạng là do nhiều người hiểu lầm là nhà bà khó khăn, cho nên là tới từ thiện cho bà thì không có nhận. Cho nên là cái clip này Phú cũng muốn chia sẻ cái đó để cho tất cả quý vị khán giả biết. Nếu như mà mọi người có thấy ai mà chia sẻ bà là khó khăn nghèo kêu gọi á thì đó là không phải nha quý vị khán giả. Rồi, một lần nữa thì gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đón xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Phú cảm thấy cái clip ngày hôm nay rất là thú vị và hấp dẫn. Không biết là ý kiến của quý vị khán giả làm sao? Hãy cùng bình luận phía dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.